Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Ông Kính Đọc Truyện TV. Sau đây tôi xin đọc tiếp truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 16 với tựa đề Tranh đoạt ngôi thứ. Xin mời các bạn lắng nghe. Phan! Cảm giác của một nhân quả thực nhạy cảm, giơ tay chặn đứng một đòn chí mạng của Vương Cương, tay trái nắm quyền tấn công tốc độ nhanh đến nỗi khiến người ta khó lòng phản ứng. Hừ, một nhân thủ vệ hung hãn vậy sao? Một số đệ tử ngoại môn mới bái nhập Lưu Vân Tông chưa lâu không khỏi giật mình sợ hãi, ngay cả Diệp Trần cũng phải cảm thán sự thần kỳ của một nhân thủ vệ. Rõ ràng không hề có sóng sinh mệnh, nhưng động tác chiêu thức lại rất ổn định đâu ra đấy. Trong nháy mắt, chân trái Vương Cương cong lên, dùng đầu gối đỡ đòn công kích thứ hai của một nhân thủ vệ, mượn lực đá chân vững vàng hạ xuống cách đó 5 bước. Sau khi kéo dài khoảng cách với một nhân thủ vệ, Vương Cương nhận ra nếu như chỉ dùng lực thì không thể đánh bại đối phương, như vậy chỉ còn cách đánh bất ngờ. Song Long xuất hải! Một nhân thủ vệ truy kích tới, Vương Cương vứt bỏ bia quyền, tung ra giao phủ quyền sở trường, hai tay vặn xoắn giống như hai con ác dao đang quấn mình, làm mưa làm gió. Két! Nắm đấm một nhân thủ vệ bị khóa chặt. Vương Cương quát lạnh một tiếng, hai tay đỡ nắm đấm đối phương, bay lên tung một cước trên không. Liêu tinh thoái! Âm! Một cước thế đại lực trầm đá đổ một nhân thủ vệ. Nhân viên khảo thí bên cạnh lập tức cao giọng nói: quá cử! Không giống ở đây, những nơi khác kinh tục truyền ra hai chữ thất bại. Rất nhanh, nhóm thứ nhất khảo thí xong, chỉ có 4 người qua cửa, những người khác đều bị đào thải hết, phải bất đắc dĩ rời đi. Một nhân thủ vệ không biết dùng loại gỗ gì, trên cơ bản không hề thương tổn, may mắn lắm chỉ có thể đánh ngã chúng mới tính qua cửa, nếu không thì sẽ mệt đến chết. Một lúc sau, một nhóm thứ hai khảo thí cũng kết thúc, vượt qua chỉ có 1 người. Nhóm thứ 3, 5 người qua, nhóm thứ 4, 3 người qua, nhóm thứ 5 không ai qua. Rất nhiều. Nhóm thứ 120, Ngô Tông Minh và Trương Hạo Nhiên bước ra cùng một lúc, hai người quay sang nhìn nhau lạnh lùng đi lên. Đối diện với một nhân thủ vệ, hai người gần như ra tay cùng một lúc. Ngô Tông Minh thân hình lóe lên, tự như quỷ mị xuất hiện trong lòng một nhân thủ vệ, bàn tay phải ngay lập tức giáng lên, dùng lực rung mạnh, một nhân thủ vệ như quẳng bay như một đống rơm. Ngực hằn sâu vết bàn tay, đủ thấy một trượng vừa rồi tinh thuần đến thế nào. Còn Trương Hạo Nhiên cũng không hề tỏ ra sợ hãi, chỉ thấy thân hình hắn giãn ra, trực tiếp bỏ qua khoảng cách 10 mét. 5 ngón tay dang rộng nắm chặt lấy đầu một nhân thủ vệ, sau đó chợt dừng bước chân, vung tay phát lực. Một nhân thủ vệ bị ném xa 10 mấy mét. Móa! Miễu sát một nhân thủ vệ. Mọi người tròn xoe mắt, bộ dạng đầy vẻ khó tin. Ngô Tông Minh biểu hiện đã đủ lợi hại, một chưởng cận thân đánh bay một nhân thủ vệ. Trương Hạo Nhiên tựa hồ còn lợi hại hơn, một nhân thủ vệ trước mặt hắn giống như một đứa trẻ còn đang tập đi. Nhóm thứ 123, Diệp Trần ra sân. Không có tốc độ của Ngô Tông Minh và Trương Hạo Nhiên, Diệp Trần chỉ là chiêu thức tinh diệu, 3 quyền 2 cước hạ gục một nhân thủ vệ, thuận lợi qua cửa. Vòng khảo thí đầu tiên kết thúc, Lâm trưởng lão đứng lên nói: tổng cộng 365 người qua cửa,
bắt đầu tiến hành vòng thi thứ hai. Bây giờ tất cả vào Mộc Nhân Cảnh. Hạo Nhiên, để nói giúp ta giành vị trí thứ ba, không vấn đề gì chứ? Một thiếu niên cao lớn, độ tuổi 15 đứng dậy cạnh Trương Hạo Nhiên, không kìm được lo lắng trong lòng hỏi. Trương Hạo Nhiên không thèm để ý. Đường ca yên tâm, với thực lực của huynh xông qua Mộc Nhân Cảnh không khó. Cái khó là phải giành được ngôi thứ, để sẽ tìm thời điểm thích hợp để chặn những người khác lại. Vậy được. Người thiếu niên này vốn dĩ là đường ca của Trương Hạo Nhiên, gia nhập Lưu Vân Tông sớm hơn một bước. Trước đây hắn từng tham gia cuộc thi Mộc Nhân Cảnh, đáng tiếc chỉ xếp hạng ngoài 30, cách thập cường một khoảng rất xa. Đừng nói gì vị trí thứ ba, nếu như lần này giành được vị trí thứ ba, một cuốn công pháp nhân cấp cao giai bí tịch là không thể thiếu. Ngoài ra còn được một cuốn võ kỹ nhân cấp cao giai bí tịch và 3 trái thanh ngọc lộ hoàng, đủ để hắn tu luyện đến cấp độ ngưng nhân cảnh. Lúc này Trương Hạo Nhiên đột nhiên chuyển ngữ âm. Nhưng đệ cũng không thể làm quá đáng quá. Huynh biết quy định Lưu Vân Tông mà. Ta biết, yên tâm đi, cho dù không có đệ giúp đỡ, ta cũng có tự tin rằng mình sẽ lọt vào thập cường. Vậy thì tốt, chúng ta vào thôi. Mộc Nhân Cảnh giống như một trái hồ lô, lối vào tương đối chật hẹp, chỉ đủ cho 5 người xếp hàng ngang, nhưng không gian bên trong thì khá rộng rãi, xuất hiện 10 con hẻm lớn nhỏ khác nhau. 365 người phân thành 10 tốp, lựa chọn một hẻm bất kỳ để vào. 333 con hẻm mà Diệp Trần lựa chọn, hai bên tường và mặt đất đột nhiên vỡ ra, từ trong nhảy ra một đám mộc nhân thủ vệ và mộc nhân đao khách, tay cầm mộc đao, gió quấn mây tan đánh ngã liền 5-6 người. Nhất thời những tiếng hú thê thảm vang lên liên tiếp. Lách người tránh khỏi đòn tấn công của một mộc nhân đao khách, tinh cương kiếm nơi hông lập tức chui ra khỏi vỏ, chém đứt mộc đao đối phương. Thân hình nhanh nhẹn cúi xuống xuyên qua trong nháy mắt. Nguy hiểm quá, người càng lúc càng ít. Vốn dĩ 30-40 người, bây giờ chỉ còn hơn 20 người. Hơn nữa, phía trước còn 5 con hẻm nữa. Cứ 4-5 người lại cùng lựa chọn một hẻm tiếp tục tiến vào. Bên kia, Trương Hạo Nhiên bàn chân chớp động, tay áo bồng bềnh. Tất cả mộc nhân thủ vệ và mộc nhân đao khách đều không thể khóa được thân hình hắn. Thỉnh thoảng có 3-4 mộc nhân chặn sẵn phía trước, cũng đều bị hắn tùy ý một chưởng đánh bay, tựa như dễ như trở bàn tay. Không gian từ khoáng đạt trở nên nhỏ hẹp. Trương Hạo Nhiên dừng bước chân, thầm nghĩ, phía trước là nơi có nhiều mộc nhân nhất. Đến lúc đó đợi tất cả mọi người cùng qua, mình có thể âm thầm can thiệp, khiến họ vướng tay vướng chân. Như vậy Đường ca lấy được vị trí thứ ba dễ như trở bàn tay. Đối với vị trí thứ nhất, Trương Hạo Nhiên tự nhận là dành cho mình. Ngô Tông Minh không có tư cách tranh giành với hắn, cho nên mới có ý giúp đỡ Đường ca. Huống hồ ở đây chỉ có một lối vào duy nhất, cho dù có người có thể uy hiếp được hắn thì hắn cũng có biện pháp áp dụng. 3. Người chạy đến đầu tiên là Ngô Tông Minh. Hắn gần như chỉ chậm hơn Trương Hạo Nhiên một chút. Nhìn Trương Hạo Nhiên có chút nghi hoặc, Ngô Tông Minh không biết đối phương định làm gì. Hắn không phải nói muốn giành vị trí thứ nhất sao? Không lẽ hắn cố ý ở đây đợi mình? Nếu như có chuyện đó thật thì con người này đúng là quá cuồng ngạo rồi.
Mặc dù trong lòng vừa nghi hoặc vừa phẫn nộ, nhưng Ngô Tông Minh cũng không vì thế mà đi gây sự đối phương, đang định từ đó đi ra. Gươm đá! Trương Hạo Nhiên ngang người chặn đứng đối phương. Ngô Tông Minh sắc mặt âm trầm nói: Ngươi có ý gì? Các bạn vừa nghe xong tập 16 truyện Kiếm Đạo Độc Tôn với tựa đề Tranh đoạt ngôi thứ. Ở video tiếp theo, tôi xin đọc tiếp truyện Kiếm Đạo Độc Tôn tập 17 với tựa đề Ta Muốn Phế Ngươi. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.